Lúc đó con biết á hả, cô không có nghĩ cô bệnh đâu. Nhưng mà cô chỉ nghĩ là làm sao có tiền để cho con cô đi học thôi. Cô tên Nga, bán cháo ở 23 Nguyễn Khoái. Cô bán nay cũng được 2 năm rồi. Thì cô cũng mua bán không thôi. Có mười mấy 20 tủ thì ra đời rồi. Bông ba. Chung là bán đủ thứ. Trái cây nè, giấy số nè, bán đồ hàng bông nè. Rồi cũng bán đồ ăn rồi đổi món. Khó khăn cỡ nào mà đi bán giấy số rồi không biết rồi. Lúc đó con biết á hả, cô không có nghĩ cô bệnh đâu. Nhưng mà cô chỉ nghĩ là làm sao có tiền để cho con cô đi học thôi. Nói mẹ ơi con đậu rồi mẹ ơi. Ngày 15 tháng 9 là ngay ngày sinh nhật của cô luôn á. Vui khóc luôn á, mừng mà khóc mà lo không biết tiền đâu đóng. Con cô học không có tiền giờ phải bán đi, có tiền cho nó đi học. Kệ hai vợ chồng già gán cài nuôi bé cho nó học cho tới nơi tới chốn thôi. Cũng hên sao gặp cái cô bé mà vẽ cái bản hạnh phúc á, vẽ cho cô cái bản á. Bản này chắc cũng cũ màng. 4 giờ sáng ông xã cô dậy, ông xã cô làm quyết lục lột cắt rồi để đó là bắt đầu 6 giờ cô mới xuống cô nấu. 8 giờ mấy là xong thì cô vừa nấu cô cũng vừa làm việc linh tinh ở dưới này. Còn chồng cô thì ổng cắt đồ ở trên lầu xong rồi ổng mới đưa xuống. Cô nấu xong rồi hai vợ chồng mới đi ăn sáng, xong rồi về ta giao bánh vào cháu quẩy rồi cắt bánh vào cháu quẩy. 11 giờ là cô bắt đầu cô đẩy ra. Đó là bắt đầu ra là dọn. 11 giờ, khoảng 11 giờ rưỡi là có bán. Chị ăn thường ở đây, tại vì bán kế bên quán cháo của cô này là cứ trưa đói là chị qua chị ăn thì cháo ngon, bán giá cũng phải chăng, sạch sẽ. Vì cô làm ngon lắm, lọc thì sạch sẽ, ăn nó không có vị thôi. Cháo đây thì người ta bảo ngon, mà ăn bình dân, chứ không có mắc. Ngày nào cũng ăn, chút nữa đông lắm, chút công nhân là lại ăn đó. Ăn tô, nó vừa túi tiền rồi vừa ăn no, với chất lượng. Cô vui vẻ, tốt bụng với lại cũng cởi mở. Cô bị cục một tay nhưng mà cái tinh thần phấn đấu vượt khó của cô là không thua ai hết. Có khách quen nhiều lắm. Nói chung là cũng nhờ đồng ủng hộ người ta ăn được á. Người ta quay lại, Grab rồi cũng lại ăn nhiều lắm không? Ăn quen luôn á. Có nhiều người ta nói chứ ăn cháo màu đói lắm. Thành ra nhiều khi cô cũng sợ người ta đói đấy không, rồi cái cô cũng múc nhiều. Mình tên Thảo, mình con của cô Nga bán cháo. Mẹ là người chịu làm, chịu khó, có một tay nhưng mà cũng cố gắng làm. Không có, nói chung cũng không có phụ thuộc vô gia đình nhiều. Mẹ em cũng bị bẩm sinh mà đó giờ á, nên là khi mà em lớn lên em thấy mẹ em vậy em cũng bình thường, như cuộc sống nó cũng quen. Lúc á, cái năm mà đi học á, là cái năm dịch là thi vô, nhưng mà cái nếu mà lúc đó mà cô có tiền á thì là em nó được học bên đại học ngân hàng. Nhưng mà lúc đó cô không có tiền mà cô bị bệnh nữa, cô bị ung thư là mạc tử cung, cắt tử cung luôn, bị này mấy năm rồi, bây giờ cô vẫn còn đi tái khám. Khi mà mẹ em đã biết bệnh á, em cũng nói mẹ là lạc quan thôi chứ giờ cũng không biết làm sao á. Bệnh thì ông chờ ông kêu rồi mình phải chịu rồi, nhưng mà mẹ bà cũng lạc quan, cũng không có suy nghĩ nhiều. Em cũng nói mẹ là thôi bán đi, ba buôn bán vậy đó, mình làm cho nó hết ngày hết giờ cho đỡ suy nghĩ. Chứ ung thư mà suy nghĩ tới là mau ấy lắm. Hai đứa con nó khóc, nhưng mà cô còn nói khóc gì, có gì đâu khóc. Nó nói với người ta, nói trời sao mẹ em tỉnh bơ. Nói chung là cũng ấy, nhưng mà mình dạ phần lòng, không có giá. Nhưng mà cũng hên mình điều trị sớm hết.
Giờ nói với mình mẩy đau nhất lắm mà cũng ráng để có tiền đóng tiền học cho nó. Người ta nghe nói học đại học y dược rồi ông bác sĩ rồi người ta cũng nói trời ơi, giỏi quá, có con học giỏi quá này kia nọ, thì mình cũng tự hào về nó. Rồi mình thấy con mình giờ học như vậy á, thì mình cũng ráng lo cho nó tới nơi tới chốn đó. Thành ra mình giờ mình muốn cho con mình nó không có vô cái vòng lẫn quẩn nữa nữa, mệt lắm. Lúc này chung là cũng hơi vắng, với lúc trước thì bán cả chừng 5 mấy hết à. Rồi lúc này nhiều khi 6 mấy, nhiều khi 7 mấy. Chỉ ngay chỗ cô bán là qua năm á là người ta làm cầu. Từ đây nè, đi thẳng qua bên kia, đi thẳng qua bên kia luôn. Nó lấy mặt bằng nó làm mà nó rào lại cũng chưa biết bán đâu. Chưa biết là nghỉ hay không. Cũng ước muốn á, là kiếm được một chỗ nào cho nó đàng hoàng, được chỗ rẻ rẻ đó, bán ở trong nhà luôn thì nó gọn hơn, không có đẩy ra đẩy vô nó đỡ mệt.